Hello mọi người. Hôm nay mình sẽ đến với tập web design review tiếp theo. Thực ra là cái dự định của mình là tuần này mình sẽ làm cái video về cái việc làm portfolio cho cái mảng creative website, nhưng mà ngày hôm qua thì có 2 bạn gửi cho mình portfolio muốn mình nhận xét, cho nên là thôi mình quyết định làm cái video này trước, sau đó sẽ làm cái video kia sau. Ok, và cái tiêu chí cũng sẽ như những cái tập trước thôi, mình sẽ xem qua website, đưa feedback dựa trên những cái trải nghiệm của mình, và cuối cùng là mình cho điểm. Ok, mình bắt đầu luôn ha. Ok, mình tới với cái portfolio đầu tiên ha, của bạn Long Hải, đúng không? Long Hải, Hải Long, Long Hải. Để mình vô mình đi qua một lượt ha. Ok, thì trước hết mình đánh giá là lúc mình mới vô á, thì cái ấn tượng đầu tiên của mình là cái cách bạn dùng cái font ở ngay cái tên này nè, cái font chữ cách bạn mix á, nó bạn chọn font nó không tốt cho nên là nhìn nó như là bị lỗi á. Nhìn thực sự nó giống bị lỗi font hơn là mình cố tình mình mix. Thứ hai là nó trống nhiều quá, và thường là phải có một cái intro, một cái text gì đó để cho mình biết là bạn làm cái gì. Còn cái đoạn này nè, nó rất là khó đọc, nó rất là thường cái này nó để trang trí thôi, hoặc là nó có một cái tương tác gì đó. Còn cái này mình vô mình thấy cái này mình tưởng là mình click được, hoặc là mình scroll hay có gì đó mà nó để trang trí như này, thì mình nên để cái intro ở đây để mình biết bạn làm gì. Còn cái này mình thấy nó không cần thiết, tại vì nếu mà chỉ đặt ở đây cho đẹp thôi thì mình thấy nó không được đẹp đó. Rồi trang service, ví dụ như trang service này, cái effect này là nó cũng không có hay. Ví dụ khi mà bạn muốn hover vô cái title, thường những cái hover á, thay vì nếu mà nó chỉ bung cái hình này ra thôi á, nó không có đưa thêm một cái thông tin gì hết, nó làm cho nó tức là nó không có một cái gì đó để làm cái web nó hấp dẫn hơn. Ví dụ nha, bạn có thể khi mình hover, bạn ẩn hết mấy cái text này đi, mình hover vô nó hiện cái text ok, nó sẽ ok hơn, vì mình hover để nó có cái gì đó bên trong, có một cái info gì đó bên trong. Còn đây mình hover nó chỉ có cái hình, mà cái hình nó cũng không có giúp ích được gì, cái hình này nó để trang trí thôi đó. Thì và bạn để một cái khoảng trống rất là nhiều. Thay vào đó thì bạn có thể để 3 cái chữ branding, design, development này thật to, mình hover vô nó hiện cái text này, hoặc là mình scroll từng cái nó active, từng cái nó hiện cái text và hiện cái hình, nó sẽ ok hơn. Còn này bạn xử lý và để trống này, hoặc chỉ đơn giản là bạn để một cái hình to ở đây, to nguyên cái khoảng trống này luôn, để cho nó fill cái khoảng trống này, và nó active cái đầu tiên là cái hình của cái đầu tiên, và mình hover vô từng cái thì cái hình to này nó sẽ đổi tùy theo cái mình active đó, thì nó sẽ đỡ bị trống như thế này. Ok, thì cái trang này nói chung là trang home với trang này phải xem lại. Rồi works, ra works cũng vậy. Mình có để ý bạn dùng cái font nó hơi pixelate như thế này, nó không có giống bất kỳ cái font nào bạn dùng trong cả trang web này hết, kiểu nó không có liên quan á đó. Và cái layout này nó cũng, cái mình thấy nó không có đẹp, và mình nhấn vào đây thì nó không có quay lại được cái kia đó. Và nếu mà word bạn ít quá thì không cần chia 5, mình để 2 cái word to như bình thường là được, chứ như thế này thì nó
Nói chung bạn xem lại cách bạn dùng layout với space. Mình để quá nhiều space mà nó ý là không phải là một cái space tốt, cho nên là nhìn nó như là nhìn nó rất là sơ sài. Trang about mình nhớ là cái này cũng hay đó. Giống như mình nói ở trang service á, là khi mình scroll hoặc mình hover, nó phải mở ra, nó phải có một cái gì đó ở bên trong, ở bên dưới đó thì nó sẽ hay hơn. Thì ở đây giống như là mình mở ra có cái about me này cũng được đó. Cái scroll này nó hơi nhỏ, bạn có thể để ngay cái cursor này thì nó sẽ dễ biết hơn, chứ nhiều khi màn mình to mình không để ý, khá là khó thấy. Mình tưởng tới đây mình không biết làm sao hết. Rồi đây cũng là cái lỗi nãy mình nói, đó là bạn không biết xử lý, cho nên là nó quá nhiều khoảng trống đi. Và nó bị lệch. Thường thì những cái này nó không có thẳng hàng với nhau á, với mình nhìn nó hơi khó chịu, nó không có align với nhau. Rồi cái đường kẻ này nữa, nó cũng không có một mục đích gì chính xác hết, nên là bạn phải học lại cái cách xử lý khi mà ví dụ khi mà không có nhiều hình ảnh hoặc là không có nhiều text thì mình phải có một cái cách xử lý nào đó khác để nhìn cho nó không bị chán. Ví dụ như là những cái chữ, những cái heading to này mình có thể để nó thật to và mình scroll qua thì nó sẽ đi từ từng chữ, kiểu scroll qua mình sẽ đọc được từ và nó sẽ kéo tiếp theo vô cái tiếp theo đó. Rồi những cái này thay vì mình gom nó lại một chỗ để ở trong nó rất là nhiều thì mình list nó ra ngoài, mình scroll, mình làm một cái scroll effect nào đó để nó giới thiệu từng cái. Khi đó, ví dụ như ở đây cũng vậy, thay vì mình để những cái logo như thế này nó chiếm một cái góc nhỏ xíu và space nó quá trời thì mình phải kiếm cách để có rất là nhiều cách để mình hiện cái logo của những cái này. Mình để dọc, để ngang, để chéo, scroll từng cái đó. Vì cái trang mình nó ít thì mình phải kiếm cách mình chế nó ra để cho mình cảm thấy nó nhiều đó. Mình scroll từng cái, nó active từng cái, ví dụ như vậy. Cái contact cũng vậy. Ngoài cái bất thì cái chữ này nó quá nhỏ đi và nó để một cái khoảng nó quá lớn dưới này. Và mình có thấy bạn có dùng cái concept kiểu nước như thế này nè, từ cái logo cho tới cái loading hay là những cái này thì bạn có thể apply cái concept này nó nhiều hơn. Ví dụ như mình hover vô cái text này đi, thì thay vì nó chuyển cái shape này thì mình làm cái hiệu ứng giống như nước ở trong, nước bên trong này là nó tràn lên, nó đầy đó. Rồi lúc mình chuyển trang thì cái này nó to ra, đúng không? Thì cái màu xanh nó trượt lên thì mình làm giống như là nước nó tràn lên đó. Mình apply nhiều hơn. Ok, thì cái đó là cái cảm nhận của mình ha. Mình thấy là bạn còn phải xem lại khá nhiều những cái cơ bản như là cách dùng font, cách dùng space, hoặc là cách xử lý khi mà không có nhiều content. Nếu mà để cho điểm thì mình nghĩ là chỉ khoảng tầm 4 tới 5 điểm thôi. Thì đó là cái cảm nhận của mình. Ok. Web của bạn ha, longhai.my. Mọi người có thể vô xem ha. Ok, tới portfolio tiếp theo. Ok, portfolio tiếp theo là của bạn Cast Phạm ha, bạn Phạm Trung Hiếu.
đây là link castfam.framer.website, mọi người có thể experience bằng đường link này ha. Trang này khá là dài cho nên là mình đã xem qua rồi, và bây giờ mình tới phần mình nhận xét luôn ha. Trước tiên là mình khá thích là bạn có đầu tư vô concept hơn là trang hồi nãy. Bạn có một cái phong kiểu black letter, kiểu bạn chọn một cái direction theo hướng Gothic chiến binh này kia, nó rất là hay, và bạn cũng apply cũng khá. Ok, và cũng chịu đầu tư vô effect này kia, interaction. Ok, đó là cái lời khen của mình. Còn nhận xét những cái điểm mình không thích á, thì mình sẽ đi vô chi tiết ha. Trước hết á, là cái background. Mình không thích cái background kiểu này, kiểu nó không có hợp với concept. Nó giống như kiểu một cái tấm màn hay là một cái chất lỏng gì đó, nó không có hợp với cái concept này. Nếu mà bạn theo cái hướng này thì ví dụ bạn search đại sẽ thấy rất là nhiều cái background kiểu nó extreme hơn, nó grand hay là gì đó. Nói chung là nó sẽ hợp hơn là kiểu như này. Thứ hai đó là lúc mình mới vô cái trang home á, thì mình thấy cái chữ, cái này về copy thôi nha, good design, good UI designer, mình nghĩ là cái này mình không có nên ghi vô. Mình chưa thấy cái portfolio hay là ai mà ghi kiểu good hay bad hay là gì hết á. Thường là chỉ ghi title, ví dụ như UI designer from Vietnam, based in Vietnam hay gì đó thôi, chứ không nên ghi là good hay là best gì đó. Đó, thường là thế. Rồi cái đoạn trên này cũng vậy, cái đoạn trên này nó ví dụ như là phone 2 chấm thì cái số điện thoại nó phải nằm ở bên cạnh hoặc ở dưới, chứ như thế này mình biết là bạn cố tình bạn làm cái này để nó design, nhưng mà nó không có đúng cái không đúng cái logic á, cho nên nhìn nó rất là khó chịu, nó giống như là bị lỗi á. Ok, cái này cũng có, trang này cũng có dark với light theme ha. Rồi trang work thì mình cũng thấy cũng ok, mình cũng không nhận xét gì nhiều. Chung mình thì mình không thích hai cái cục text này. Thường nếu mà muốn xuất hiện, luôn xuất hiện thì nó nên nằm ở trên những cái góc hay gì đó, chứ nằm ở giữa chừng, lúc thì nó giữa, lúc mà nó ở trên, nó đây là một cách xử lý nó chưa được tốt ha. Rồi cái này thì cũng không có gì, drag thôi. Word detail là strong. Ok, trang này thì mình thấy cái đoạn này nó xử lý nó rất là rối. Description rồi năm, rồi những cái tag, cái này nó bạn muốn giữ cái này, nó sẽ luôn nằm ở trên góc, đúng không? Xong rồi vô trang này thì lại nằm dưới đây, thì đây là một cách xử lý, thì cái cách xử lý này nó không có ok ha. Và ví dụ như cái phần này để nói về cái word này thì nên chỉ là để cái word này thôi, 5 description, cái tag này, và bạn phải phân cấp nó ra. Nhìn cái này rất là rối, và cái email với cái phone này bạn vẫn phải nên, nếu mà đã luôn giữ thì nó nên giữ trên đây. Còn cái nút back với cái button này thì mình sẽ để nó chỗ khác, ví dụ vậy. Back nó nằm ở ngay dưới cũng được, visit thì mình để ngay cái đoạn này luôn. Như thế này thì mình thấy nó không đúng. Trong khi những cái link social hay cái CV thì vẫn giữ, còn cái email với cái phone lại đưa xuống đây, và nó lại đúng cái logic lại. Đó, thì nó không có được đồng bộ ha. Và bạn có thể xem xét chọn lại cái phông này, nó bị lỗi phông, nhìn nó cũng khá là khó chịu. Trang about thì bạn khá là đầu tư, có concept, có storytelling rất là nhiều ha. Thì đó, trước hết là vẫn là cái background, thứ hai là cái showreel này mình nên
nhấn vô để cho nó expand ra để mình xem, chứ nhỏ như này cũng không có xem được gì. Ok, đó, và những cái graphic này nè mình nên dùng nhiều hơn cho cả toàn bộ web luôn á, thì mình sẽ thấy rõ cái concept hơn ha. Trang about thì storytelling khá là nhiều. Và có một cái nữa đó là nó rất là lag. Cái performance nó nên luôn là cái đầu tiên, nên là bạn có thể bỏ bớt effect gì đó. Cái background này nó chạy xuyên suốt như này mình nghĩ nó không cần thiết á, cứ focus vô từng section từng cái là được. Rồi cái đoạn này mình thấy, cá nhân mình thấy nó hơi bị ngược ha. Thường á là nó như bạn đang làm á là nó đang đi từ này nè, nó đi vô từng cái sở thích, xong rồi nó đóng cái thanh gươm này lại. Thì thường nếu mà là mình á thì mình sẽ làm kiểu nó đóng như này trước, rồi mình scroll cho nó mở ra nó mới thấy từng cái sở thích, thay vì là từng cái sở thích rồi mình mới đóng lại. Thì với cá nhân mình thấy nó hơi bị ngược cái đoạn đó ha, làm cho cái từng cái sở thích này là lúc mà nó đi mất á, cái phay nó nằm đè lên cái vỏ kiếm này nè, nó cái vỏ của cái gươm á, nó cái effect này nó bạn xử lý cái chỗ này nó không có được tốt á, nhìn nó giống bị bất lắm. Nó nên xuất phát từ đây nè, nó xong mình mở ra có bên trong. Ok, còn cái đoạn hover này á, thứ nhất là cái cục này nó như là một cái cục từ một cái trang khác đắp vô á, nó không có liên quan gì tới cái concept hết á. Tại vì mình dùng cái icon nhắn tin trên iOS á, nó không có hợp với cái concept, trong khi ở đây bạn dùng rất là nhiều những cái chi tiết nhỏ, những cái icon nhỏ mà mình đang đi theo cái concept này á, thì mình không nên dùng cái này. Thứ hai là những cái đoạn text này nó rời rạc quá, cách bạn dùng layout cái chỗ này nó hơi rời rạc, cho nên là mình đọc nó khó. Chủ yếu là mình chỉ nhìn được cái đoạn giữa này thôi, còn đoạn này gần như là với mình chỉ nhìn, đặc biệt là trên màn hình to ấy, giống như chỉ để trang trí thôi, cho nên mình không có thấy được. Thứ ba là cái hover này nè, giống như cái portfolio hồi nãy mình nhận xét bạn Hải á, cách xử lý chỗ này, kiểu bạn đặt một cái hover ở đây và cái tương tác chính nó lại nằm là cái thanh gươm này, cho nên là mình thấy nó không có ok. Nếu mà là mình đó thì mình sẽ có 3 cái hover, đúng không? Cái vỏ kiếm nè, cái lưỡi kiếm và cái chui kiếm á, thì mình đặt cái điểm hover ở đây nè, kiểu một cái hình tròn hay một cái hình gì đó nó theo cái concept này nè. Đó, 3 cái điểm đây, một điểm đầu, một điểm ở giữa, một điểm ngay cuối này. Mình hover vô trực tiếp cái thanh gươm luôn, thì nhìn cái tương tác với cái thanh gươm nó sẽ hay hơn là mình để một cái nó rời như thế này. Ok. Đó, rồi cái section tiếp theo nói về cái design process của bạn đó. Thì bạn nên, như cái bên trên mình để ý, bạn dùng một cái font to mà full ngang cái màn hình nữa, dài quá scroll hết đây. Đó, thì khi mà mình chuyển background, chuyển section nữa, đoạn này cũng vậy, mình nên là dùng một cái font nó đồng bộ hơn, nó sẽ nên to hết, chiếm ngang cái màn hình luôn. Đó, cái title này nó còn nhỏ hơn cái chỗ cái thanh gươm hồi nãy nữa, nó không có đồng bộ, nó có thể to hết luôn. Có nghĩa là vừa qua một cái section mới nói về một cái mới thì cùng một size hết, cho nó to hết màn hình. Đó, cái đoạn này cũng khá là hay, nhưng mà giống như cái nhận xét hồi nãy của mình ở cái section trên đó, những cái icon này nó làm mình rất là tụt cái mood của mình khi mà mình
vô cái đoạn này, cái icon này nó không có liên quan gì hết á, và mình có thể apply thêm cái concept. Ví dụ như là ở đây mình đang dùng mấy cái đuốc, mấy cái lửa này, thì mình có thể dùng theo kiểu mình hover vô đây thì nó sáng hơn, kiểu như mình đang chiếu cái ngọn đuốc vô thì mình thấy được cái detail ở đây, hoặc là thấy cái chữ này đó. Thì đó là cái cách xử lý ha. Còn cái layout này thì nó bình thường quá, và mình cũng không thích mấy cái đoạn dọc dọc này nữa, nó làm cho cái web nhìn nó bị hẹp lại. Ok, cái đoạn này ok, mình khá thích cái đoạn này ha. Layout rồi concept này kia nó rất là rõ, nó có mấy cái hình này rồi text màu đỏ, cái icon này nữa, nhìn nó khá là ok, và cái đoạn này nó cũng khá là hài hước, cho nên là nhưng mà cái đoạn space này nè, bạn thấy bỏ luôn cái này cũng được, cái này lại nhìn nó không có hợp concept lắm, để cái text thì thôi đó thì ok hơn. Rồi cái đoạn storytelling này nó cũng khá giống cái đoạn cái gươm ở trên hồi nãy ha. Hai cái text hai bên này là nó nên là cái nhân vật chính, hoặc là ít nhất là nó cũng phải rõ hơn. Để hai cái góc hai bên nhỏ như này thì khó mà mình focus nó được. Bạn có thể tham khảo vài cái những cái trang web mà kiểu về storytelling á, thì cái cách mình xử lý những cái text lúc mình scroll để mình tiếp tục mình đọc tiếp cái câu chuyện á, thì bạn nên xem nhiều hơn để mình xử lý cái này nhiều hơn. Tại vì mình làm cái này rất là dễ bị miss, rất là dễ mình không đọc được á. Bạn có thể tham khảo cái trang mình làm cho ông Won Yu, thì cách mình dùng text để đảm bảo được là bắt buộc là người dùng phải scan qua nó, phải đọc được nó. Mình vẫn có thể để cái graphic này ở giữa, và những cái text này có thể scroll ngang to hơn, scroll ngang đi nằm dưới cái gươm này cũng được. Có rất là nhiều cách. Ok, đoạn này đẹp nè. Đoạn này khá là vô concept. Background này cũng hay nè. Background này mình có thể mang qua cái trang home ha. Rồi mình làm thêm những cái effect như là kiểu không biết có làm được không, kiểu mình hover thì nó ra những cái đường kiếm á, kiếm chém, giống như là cái game gì hồi xưa mình chém trái cây á, nó có những cái đường kiếm như thế thì mình có thể đưa vô thì nó sẽ đúng cái concept hơn. Ok, cái này thì không có gì, mình có thể dừng lại chỗ này cũng được. Cái này nó không có cái gì hết. Cái archive dùng infinite này cũng hay. Bạn lồng mấy cái object này với cái design của bạn cũng hay. Bạn có thể kiếm thêm, ngoài cái khiên với cái kiếm thì có thể kiếm thêm thì sẽ hay hơn. Mình thấy cách bạn design poster theo cái style này á, dùng background hay, có những cái texture đẹp, nó extreme hơn thì có thể apply vô, thay vì dùng cái background này. Mình không thích cái background này, mình thấy nó không hợp. Nó nên dành cho mấy cái web nào nó siêu minimal, nó trắng, hay là nó kiểu nó clean á, hơn là cái style này. Đây là chuyển dark theme ha. Có một cái mình không thích nữa là cái page transition. Kiểu mình vô trang mới cái nó bục một cái một cam mà nó bung ra, thì cái một cam lúc nó vô thì mình nghĩ là mình nên có cái effect nó vô nó ok hơn. Đó thì đó là những cái nhận xét của mình ha. Nhưng mà dù sao thì cái portfolio này mình cũng thấy khá là có triển vọng ha, cũng có đầu tư, nên là mình hy vọng là những cái góp ý của mình có thể giúp bạn có thể cải thiện cái portfolio này. Và mình nghĩ là bạn nên tham khảo thêm về những cái website mà làm về game hay là phim từ những cái agency lớn ha, để bạn xem được cái cách họ đưa concept vô design, những cái detail nhỏ. Những cái detail nhỏ nó rất là quan trọng, thay vì là cố nhồi nhét rất là nhiều thứ, scroll effect rồi này kia, làm cho một cái trang rất là nặng,
và nó ảnh hưởng tới performance. Bạn chỉ cần chỉnh những cái detail nhỏ như là những cái này, thay vì một cái box nó vuông như thế này mình chỉ cần thêm những cái chi tiết nó vô thì nó sẽ mang lại cái trải nghiệm nó khác hẳn hoàn toàn ha. Ok, về phần cho điểm thì mình nghĩ là trang này mình có thể cho được 6 cho tới 6,5 ha. Ok thôi mình cứ cho 6 đi để cho bạn có động lực. Rồi, ok, bạn nào muốn trải nghiệm web của bạn Cát Phạm thì link đây ha, cátpham.framer.website. Rồi, như vậy là đó là portfolio của bạn Trung Hiếu ha. Ok, vậy là mình đã review xong hai cái portfolio hôm qua ha. Hy vọng các bạn sẽ tiếp tục ủng hộ mình, xem video, share, subscribe nếu mà thấy hay. Và hy vọng là trong tuần sau mình sẽ kịp xong cái video về portfolio. Ok, xin chào mọi người.